Khi nào thì chiếc trực thăng tiếp theo sẽ đến? Chúng tôi được lệnh bắn yểm trợ và họ sẽ quay lại đón chúng tôi. Mọi người ạ, đây không phải là lời thoại giật gân trong một bộ phim Hollywood đâu. Đây là một đoạn truyền tin vô tuyến có thật, lạnh người và đầy tuyệt vọng. Hôm nay, chúng ta sẽ lật lại hồ sơ về một trong những bí ẩn quân sự đen tối nhất và cũng là trận chiến cuối cùng của chiến tranh Việt Nam. Chào mừng mọi người đến với bài phân tích hôm nay. Cùng nhau, chúng ta sẽ bóc tách sự kiện Mayaguez diễn ra vào năm 1975. Nó không đơn thuần chỉ là một chiến dịch giải cứu quân sự, mà thực sự là một câu chuyện chính trị cực kỳ đen tối, nơi mà những toan tính cấp cao đã dẫn đến một thảm kịch đẫm máu trên thực địa. Ok, chúng ta cùng đi sâu vào tìm hiểu nhé. Phần 1. Nhu cầu chính trị tuyệt vọng. Để hiểu được tại sao thảm kịch này lại xảy ra, chúng ta phải quay ngược thời gian lại một chút. Tháng 5 năm 1975, chưa đầy 2 tuần sau khi Sài Gòn sụp đổ. Lúc này, Nhà Trắng đang thực sự tuyệt vọng. Họ cần phải phô trương sức mạnh, kiểu như để chứng minh với thế giới rằng, này, nước Mỹ không hề yếu thế đâu nhé. Và cơ hội đã đến vào ngày 12 tháng 5, khi lực lượng Khmer Rouge bắt giữ một con tàu chở hàng của Mỹ tên là SS Mayaguez. Con tàu này trôi dạt cô độc trên vịnh Thái Lan, và điều đáng chú ý là nó hoàn toàn bị cô lập giữa biển khơi. Ngay lập tức, 39 thành viên thủy thủ đoàn bị đưa đi thẩm vấn. Ở Washington, người ta lập tức gọi đây là một hành động cướp biển, và nó được xem như một cơ hội vàng để Tổng thống chứng tỏ sự quyết đoán. Nhưng chuỗi sự kiện chớp nhoáng này quả thật là một quả bom nổ chậm. Mọi người thử nghĩ mà xem, mặc dù máy bay do thám đã báo cáo là nhìn thấy những người phương Tây bị đưa lên thuyền đánh cá tiến về phía đất liền, các nhà hoạch định quân sự vẫn khăng khăng chốt phương án tấn công hòn đảo Cô Thang. Mọi thứ được quyết định chỉ trong vỏn vẹn vài ngày. Tốc độ để có được một cái gọi là chiến thắng chính trị đã hoàn toàn làm lu mờ đi những thông tin tình báo quân sự. Và thế là chúng ta bước sang phần 2, cuộc tấn công mù quáng vào Cô Thang. Đây chính là minh chứng rõ ràng nhất cho khoảng cách chết người giữa kế hoạch trên giấy và thực tế tàn khốc. Những lính thủy quân lục chiến trẻ tuổi, nhiều người còn chưa từng nếm mùi chiến trận, được cấp trên báo rằng họ sẽ chỉ phải đối phó với khoảng 20 đến 40 ông già và nông dân trên đảo. Nhưng đoán xem, khi những chiếc trực thăng đầu tiên hạ cánh, họ đã đâm thẳng vào hàng trăm lính Khmer Rouge thiện chiến, vũ trang tận răng với súng cối và súng chống tàn B-40, nấp sẵn trong các công sự kiên cố. Quả thật là một cái bẫy đẫm máu, tất cả chỉ vì sự thất bại thảm hại của lực lượng tình báo. Rạng sáng ngày 15 tháng 5, bầu trời Cô Thang thực sự rực lửa. Ngay trong đợt đổ bộ đầu tiên, 3 chiếc trực thăng đã bị bắn hạ, hàng loạt chiếc khác thì hỏng nặng. Thay vì một cuộc giải cứu chớp nhoáng kiểu anh hùng, 131 lính thủy quân lục chiến Mỹ thấy mình bị mắc kẹt lại trên bãi biển, đạn nã xối xả từ mọi hướng. Không có cuộc giải cứu nào ở đây cả. Họ đang phải vật lộn, chiến đấu tuyệt vọng để giành giật lại chính mạng sống của mình. Phần 3. Sự trớ trêu bi thảm. Đây là lúc câu chuyện rẽ sang một hướng cực kỳ cay đắng. Trong khi hòn đảo Cô Thang đang chìm trong biển máu, thì một sự thật đau lòng đã diễn ra ở một nơi khác. Mọi người biết không, trong lúc những người lính đang đổ máu trên bãi biển vì tin rằng họ đang cứu người, thì 39 thủy thủ của con tàu Mayaguez thực chất đã an toàn. Lực lượng Khmer Rouge đã thả họ đi trên một chiếc thuyền đánh cá cách đó hàng dặm, và một tàu khu trục của Mỹ đã đón được họ. Không một ai bị thương cả. Nhiệm vụ giải cứu thực chất đã kết thúc từ trước khi những người lính kịp nhận ra. Sự tương phản giữa hai địa điểm này châm biếm đến mức khó tin. Ở Washington DC, các quan chức hào hứng lên sóng truyền hình quốc gia để tuyên bố một chiến thắng chính trị vang dội. Tỷ lệ ủng hộ tổng thống thì tăng vọt. Nhưng cách đó nửa vòng trái đất, trên đảo Cô Tang, những người lính vẫn đang kẹt lại, trải qua 14 giờ giao tranh ác liệt trong một cuộc rút lui hoảng loạn giữa làn đạn thù. Chuyển sang phần 4. Sự hỗn loạn và cuộc gọi vô tuyến. Quá trình rút quân trong đêm tối chẳng khác nào một cơn ác mộng. Bóng tối, tiếng súng chát chúa, nỗi sợ hãi tột cùng, tất cả tạo nên thứ mà người ta gọi là sương mù chiến tranh. Các trực thăng hối hả lao xuống, bốc quân dưới làn đạn dồn dập rồi lại vội vã lao đi. Chẳng ai đủ tỉnh táo hay thời gian để điểm danh xem đã đủ người hay chưa. Và hậu quả là gì? Một sai lầm chí mạng, tổ súng máy làm nhiệm vụ bọc lót ở sườn bãi biển đã hoàn toàn bị bỏ quên trong sự hỗn loạn đó. Khi chiếc trực thăng cuối cùng rời đi, trung sĩ Robert Valley phụ trách đài phát thanh bất ngờ nhận được một tín hiệu. Một lính thủy quân lục chiến từ bãi biển Cô Tang gọi đến, hỏi xem trực thăng tiếp theo khi nào sẽ tới. Valley báo cáo lên cấp trên, nhưng mệnh lệnh phản hồi lại cực kỳ tàn nhẫn. Sẽ không có một chiếc trực thăng nào quay lại cả. Ông đành phải bảo 10 lính nọ tìm chỗ ẩn nấp vì không quân sắp sửa ném bom sang phẳng khu vực đó. Lời đáp lại duy nhất qua bộ đàm là rõ, đang tìm chỗ ẩn nấp. Thật ám ảnh, đúng không? Phần 5. Nhiệm vụ giải cứu của đội SEAL bị hủy bỏ.
Ngay khi biết tin có người bị bỏ lại, một nỗ lực cứu hộ tuyệt vọng đã được lên kế hoạch ngay trong đêm. Trung đội Delta thuộc đội SEAL 1 đã sẵn sàng. Dưới sự chỉ huy của Tom Coulter, họ thậm chí đã lên tàu khu trục USS Holt, hướng thẳng về phía Cô Tang để tìm đồng đội. Nhưng rồi, một cuộc điện thoại hội nghị cấp cao từ Nhà Trắng đã dập tắt mọi thứ. Điểm mấu chốt ở đây là, giới lãnh đạo ở Washington đánh giá rằng việc giải cứu này mang lại rủi ro chính trị và quân sự quá cao. Thế là nhiệm vụ bị hủy bỏ cái rụt. Những người lính chính thức bị bỏ rơi. Phần 6. Những người lính thủy quân lục chiến bị bỏ rơi. Thảm kịch này không chỉ là những con số vô tri, nó là sinh mạng của 3 con người cụ thể đã kiên cường cầm cự để đồng đội được sống sót. Chúng ta cần phải nhắc đến tên của họ, Joseph Hargrove, Gary Hall và Danny Marshall. Họ thuộc một tổ súng máy M60. Họ đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ sườn bãi biển, bắn yểm trợ đến những phút cuối cùng, giữ đúng mệnh lệnh chiến đấu, chỉ để bị bỏ rơi lại trong bóng tối lạnh lẽo trên hòn đảo xa lạ đó. Những gì diễn ra sau đó thực sự là một câu chuyện trinh thám tàn khốc, được hé lộ qua lời khai của các cựu binh Khmer Rouge nhiều thập kỷ sau. Sáng hôm sau, tàu Mỹ chỉ lượn lờ, rà soát bằng mắt thường quanh đảo rồi rời đi hẳn. Lời khai cho thấy, Hargrove đã bị bắt và hành quyết ngay cạnh một cây xoài. Hall và Marshall cầm cự được vài ngày thì bị bắt khi đang cố tìm thức ăn. Cả hai bị đưa vào đất liền, giam giữ và cuối cùng bị đánh đến chết. Quân đội Mỹ chính thức tuyên bố họ tử trận vào năm 1976. 41, con số này chính là cái giá phải trả. 41 người Mỹ đã mất mạng trong một chiến dịch quân sự hoàn toàn không đạt được bất kỳ mục tiêu giải cứu trực tiếp nào của nó, bởi vì thủy thủ đoàn thực ra đã được thả tự do từ trước rồi. Quá đội xót xa. Và điều này đưa chúng ta đến một câu hỏi đầy ám ảnh để khép lại bài phân tích hôm nay. Làm thế nào mà một nhiệm vụ dựa trên tình báo sai lầm dẫn đến cái chết của 41 người và khiến 3 người lính trẻ bị bỏ rơi hoàn toàn lại có thể được vinh danh và ghi nhận như một chiến thắng chính trị vang dội? Sự kiện Maya West đứng đó như một lời nhắc nhở cay đắng về khoảng cách giữa quyền lực chính trị và cái giá đắt đỏ bằng xương máu con người. Mọi người nghĩ sao về sự kiện lịch sử này? Cảm ơn mọi người đã theo dõi bài phân tích hôm nay và hẹn gặp lại trong những chủ đề tiếp theo nhé!